xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Mình là Gen và mình thích những cung đường. Đây là một chuyến đi dài của tụi mình trong mùa hè năm 2026 này. Và mở đầu là Huế. Chuyến này được bọn mình ấp ủ khoảng chừng là 4 tháng. Từ lên chi tiết cung đường, đặt phòng, nốt các địa điểm và quán ăn, dự tính chi phí. Dự kiến là sẽ đi từ Huế vào Sài Gòn và mất khoảng chừng 20 ngày. Tạm gọi là xuyên nửa Việt đi ha. Chuyến này tụi mình đi cung đường ven biển và mục tiêu là cố gắng ghé thăm càng nhiều bãi biển càng tốt. Bọn mình lựa chọn đi tàu từ Hà Nội vào Huế. Chuyến SE3 khởi hành vào lúc 19h30 từ ga Hà Nội. Bọn mình sẽ ở Huế khoảng 1 ngày rưỡi để food tour và ghé thăm một số địa điểm mình rất là yêu thích ở nơi đây. Đây là toa 2 rồi đúng không? Đúng rồi, 19-20. Let's go. Để dẫn các bạn đi một tour xinh, không được sang xịn cho lắm. Ồ, đây là căng tin. Em ơi, Dạ, em đi đâu đấy ạ? em đi tham quan. Hết chỗ rồi ạ? Không ạ, còn chỗ ạ, em tham quan để. Cái này là căng tin rồi em dân đồ. Vâng. Em muốn lên. Đúng rồi nhỉ. Kính thưa quý Đâu khách, phải đúng đoàn tàu mang số hiệu SE3 đã xuất phát tại ga Hà Nội đúng theo giờ quy định. Đoàn tàu hôm nay do trưởng tàu khách Chu Văn Hà phụ trách. Ban chỉ huy chạy tàu thuộc đoàn tiếp viên đường sắt Sài Gòn trực thuộc công ty cổ phần vận tải đường sắt. Ai bánh mì qua cả nhà ơi. Bánh mì không ạ? Làm giật mình thế. Bây giờ là 7h20. Dự kiến là khoảng 8 giờ sáng sẽ đến ga Huế. Tụi mình gần như là cả đêm không ngủ được vì tàu lắc và cũng do ngồi ghế mềm điều hòa không được thoải mái lắm. Nhưng bù lại thì sáng sớm được ngắm cảnh cực phẩm bình minh trên tàu luôn. Đã rất lâu rồi mình không đón bình minh và vì là ngày đầu tiên của chuyến đi nên tụi mình rất là phấn khích. Nhìn cảnh vật xung quanh nhuộm màu nắng sớm lướt nhanh qua cái khung cửa sổ trên tàu, cảm giác như là đang ở trong một bộ phim điện ảnh vậy á. Đẹp quá. Hi, xin chào các bạn. Bây giờ là 8 giờ. Mình đã đến Huế và bây giờ là mình đang trồng đồ để Tùng đi lấy xe máy. Bọn mình gửi xe máy từ hôm qua, từ hôm thứ hai. Hôm nay là ngày đầu tiên của chuyến đi dài, dự kiến là 20 ngày. Vì hôm nay rất là nắng. Bọn mình gửi xe máy theo tàu hỏa từ Hà Nội vào Huế cách đây 2 ngày nên đến nơi là bọn mình có thể nhận xe được luôn. Huế đón bọn mình bằng một ngày khá là oi ả.
Vì khá đói nên tụi mình quyết định đi ăn sáng rồi mới ghé Home để gửi đồ. Ban đầu là định ăn bún bò Huế cơ, nhưng lúc tụi mình ghé thì quán đã bán hết đồ rồi, nên là thôi đổi kế hoạch chuyển sang ăn bánh ướt Orlan. Quán này nằm ở vùng ven của thành phố Huế, trông giống như là một ngôi nhà ngày xưa của ông nội mình ý. Đường vào quán khá là chill, không gian xung quanh bình yên như ở quê nội vậy. Mỏng. Cho đây là bánh ướt. Còn đây là bánh bèo lẫn bánh răm ít. Đây là răm ít. Cá nhân mình thấy bánh ở đây khá là ngon mà giá còn rất là rẻ nữa. Ngoài bánh ướt thì có cả bánh bèo và bánh răm ít. Mọi người có thể gọi một đĩa đầy đủ các loại bánh luôn. Tụi mình gọi 2 đĩa bánh bèo, bánh răm ít và một đĩa bánh ướt. Tổng hết có 45.000 thôi nè. Đông đấy. Đến giờ ngon không? Ngon. Ăn sáng xong thì tụi mình chạy về Home để gửi đồ. Đây là homestay bọn mình ở ngày hôm nay. Khá là xinh. Homestay này nằm cách trung tâm thành phố tầm 7 cây, là một ngôi nhà nhỏ xinh, decor theo phong cách đồng quê kiểu miền Nam nước Pháp ấy. Đúng như tên gọi, Home trồng khá là nhiều tranh vàng, không gian nhỏ nhắn dễ thương. Và vào nhà cái là bắt gặp ngay một em mèo tên Chanh đang nằm ngủ không chịu tiếp khách đây này. Gửi đồ xong thì tụi mình chạy đi mua thêm bánh mì Trường Tiền Author rồi mang ra quán cà phê ngồi. Mấy đĩa bánh ướt lúc sáng chưa đủ làm no bụng nên là phải đề pa thêm cái bánh mì để lấy sức. Quán này thì khá là nổi tiếng ở Huế. Lúc mình đến cũng không đông lắm. Một cái đầy đủ thập cẩm có giá là 25.000. Hai bát thịt, một bữa, một lọc sườn. Đúng. Lấy heo cay, còn thịt nướng thịt trắng xíu. Thế đó đấy nha. Tất thì 6 cái thịt nướng. Bày ổ lên hết. Em có uống đi. Author. Thập sự cẩm. Trông Thịt có vẻ xà ngon. xíu.
Quán cà phê này nằm trong một khu tập thể cũ 2 tầng, yên tĩnh, dễ chịu. Cà phê tự rang xay khá là hợp vị của tụi mình. Uống ly cà phê cho tỉnh táo rồi bọn mình lại tranh thủ thời gian ghé công viên Thủy Tiên. Đây là một địa điểm đã bị bỏ hoang nhiều năm. Từng được đăng tải trên tờ báo của Mỹ với cái tên là công viên Ma Mị nên khá là thu hút khách nước ngoài. Mình đã từng ghé nơi này nhiều năm trước, thời điểm công viên này vẫn còn khá hoang vắng. Tuy nhiên thì lần này quay lại, nơi này đã được thành phố chỉnh trang tu bổ lại để trở thành nơi để mọi người có thể trải nghiệm tản bộ đạp xe. Xin giới thiệu với các bạn, đây là Hồ Thủy Tiên. Công viên Thủy Tiên. Công viên Thủy Tiên từng nằm trong danh sách 10 công viên bỏ hoang hấp dẫn nhất thế giới. Mát. Nằm giữa rừng thông xanh mát trên đồi Thiên An, nổi bật lên là thủy cung hình con rồng khổng lồ đứng sừng sững đã phủ màu thời gian cùng những hình vẽ graffiti chằng chịt. Đứng ở đây cảm giác giống như là đang ở trong một vùng đất đã bị lãng quên vậy. Ngoài biểu tượng con rồng nổi tiếng này thì ở đây còn có cả khu hồ nước, công viên nước, sân khấu đã bị cây cối phủ xanh, cảm giác như là những tàn tích cổ xưa còn sót lại. Tuy nhiên thì bọn mình khá mệt nên chỉ loanh quanh trong khu vực con rồng này thôi. Con rồng này có phun ra lửa không? Có ai đâu, còn mỗi mình đây thôi mà.
quay lại hôm nhận phòng và nghỉ ngơi sau một đêm mất ngủ thôi các bạn. Phòng khá là xinh. Thank you. Nước gì? Được hôm tặng cho một đĩa trái cây với cả 2 cốc nước chua dây. Bồn hơi bé, nhà vệ sinh. Bồn tắm có thể nhìn được ra ngoài luôn các bạn. Bên ngoài là phòng khách, mình có thể ngồi đây làm việc, uống cà phê. Cảnh bên ngoài. Mèo tiếp khách. Nên tiếp khách đợi nhé. Chưa thấy tiếp phát nào. Chưa thấy tiếp khách. Chị Linh đó. Ngủ suốt từ trưa bây giờ mới dậy. Theo kế hoạch là chiều nay bọn mình sẽ đi thăm Lăng Vua, nhưng mà vì ngủ đến tận 4 giờ chiều nên bọn mình quay xe đi thăm Quốc học Huế. Trường Quốc học Huế cũng là một trong những điểm mình rất là yêu thích vì lối kiến trúc riêng biệt. Ngôi trường này được xây dựng từ năm 1896 theo chỉ dụ của vua Thành Thái. Tính đến nay là đã được 130 năm rồi. Qua nhiều lần đổi tên thì cuối cùng trường vẫn quay về tên cũ là trường Quốc học. Đây là ngôi trường trung học đệ nhất cấp đầu tiên ở Huế và là một trong 3 ngôi trường trung học phổ thông lâu đời nhất ở Việt Nam. Trường Quốc học Huế cũng là cái nôi của rất nhiều hiền tài của đất nước và các bậc lãnh đạo chính trị của Việt Nam mình. Đến Huế mà không ăn bánh bèo, bánh lậm lọc thì sẽ là một thiếu sót lớn đấy nha. Ở Huế có rất nhiều nơi bán món này và bọn mình chọn quán Bà Đỏ để ăn tối nay. Ui. Cái gớm thật đấy. Ô. Mình lọc ra ăn mặt mặn này, cây vào đây, con vịt đeo đây, mặt mặn trong đây, cây vào trong đây.
Vì mỗi người mỗi gu nên mình không đánh giá ngon dở, nhưng mà mình thấy khá thích cái món bánh nậm lọc ở đây nha. Tuy nhiên thì nước chấm vẫn chưa thực sự là xuất sắc lắm với bọn mình. Ở đây có bán một mâm đầy đủ các loại bánh, nhưng mình thấy có vẻ là khá nhiều nên bọn mình gọi lẻ một đĩa nậm, một đĩa lọc và một đĩa bánh bèo. Món này thì được coi là bữa xế ăn chơi thôi, nhưng mà ăn hết chỗ này là cũng no căng bụng rồi ấy. Tổng thiệt hại chỗ này hết chưa đến 200k nha. Trên đường chạy về hôm thì bắt gặp ánh chiều tà mê mẩn như thế này. Còn con mèo ở hôm thì vẫn tiếp tục ngủ nè. Bụng vẫn còn chỗ nên mình quyết định ăn thêm một bát bánh canh cá lóc nữa cho chắc dạ. Rồi là đi dạo một vòng trên bờ sông Hương. Cuối cùng là hạ cánh ở quán chè Mộ Tôn Đích. Quán mới đổi chỗ vào bên trong cái kiệt này, chỗ ngồi nhiều hơn, có cả trên tầng và rất đông nha quý vị. Hôm mà tụi mình đi ý, thì hết chè bột lọc heo quay rồi nên tụi mình gọi chè hạt sen và chè trái cây cho thanh mát. Đông. Không hiểu tại sao lại có con dế siêu to khổng lồ chui vào phòng. Xin phép tao chưa? Hả? Hi, xin chào các bạn. Sáng hôm sau rồi. Bây giờ mình sẽ đi ra sông Hương. Hôm nay có vẻ thời tiết không ủng hộ lắm nhỉ. Quán bún bò mà mình sẽ dẫn các bạn đi ăn ngay sau đây mở vào lúc 7 giờ sáng. Tranh thủ vẫn sớm thì bọn mình lang thang trên bãi cỏ sông Hương một chút. Trời mưa các bạn ơi. Mà đang đi dạo thì trời lại đổ mưa. Huế mưa cũng là một cái nét đặc biệt nha. Rồi bây giờ thì đi ăn sáng thôi. Với mình thì đây có lẽ là quán bún bò ngon nhì ở Huế. Ngon nhất thì mình vẫn chưa tìm được. Quán
quán rất là đông, toàn các cô lớn tuổi bán hàng nên phong cách bán hàng sẽ hơi khác biệt một chút nha. Ở đây bạn đứng gọi đồ và chờ các cô làm xong thì tự bưng ra bàn của mình nha. Thanh toán tiền mặt vì các cô không dùng tài khoản ngân hàng nè. Quán khá là đông và bán hết rất là nhanh, chỉ khoảng tầm 2 tiếng buổi sáng là nghỉ rồi, nên nếu muốn đi ăn ở đây thì bạn nhớ đến sớm nha. Tất nhiên là ăn xong thì không thể thiếu cà phê rồi. Chúng mình là những người nếu không có cà phê là sẽ lờ đờ cả ngày. Và chuyến đi này cũng rất muốn giới thiệu đến các bạn các quán cà phê chất lượng. Đây là cà phê Thành. Dạ. Thành Cà phê là một trong những quán mà mình hay ghé mỗi khi đến Huế. Quán này là cơ sở thứ hai, rộng rãi hơn, nhiều cây hơn và ngồi rất là dễ chịu. Cũng may là thời tiết ủng hộ, trời tạnh mưa rồi nên bọn mình ghé thăm Lăng Tự Đức. Đây là một trong những địa điểm mà mình rất yêu thích ở Huế vì lối kiến trúc cầu kỳ, phong cảnh sơn thủy hữu tình và mang nhiều giá trị văn hóa lịch sử. Lăng Tự Đức còn gọi là Khiêm Lăng, được vua Tự Đức xây dựng để làm nơi nghỉ ngơi sau công việc triều chính và cũng là nơi để vua và vợ con an nghỉ. Nói qua về vua Tự Đức thì đây là vị vua có thời gian tại vị lâu nhất trong 13 vị vua của triều Nguyễn, đến tận 36 năm. Tên thật của ông là Nguyễn Phúc Hồng Nhậm, là vị vua thứ tư của triều Nguyễn, lên ngôi từ năm 18 tuổi. Theo sử sách ghi lại thì vua Tự Đức có 103 bà vợ nhưng không có con nối dõi. Ông nhận con của các anh em ruột làm con nuôi. Về Lăng Tự Đức, khi mới khởi công xây dựng, vua đặt tên cho công trình là Vạn Niên Cơ, sau đó đổi tên thành Khiêm Cung. Khi vua qua đời thì được gọi là Khiêm Lăng. Toàn cảnh lăng giống như một công viên lớn, quanh năm có suối chảy, hồ nước, có thông reo và chim ca. Có gần 50 công trình ở trong lăng và tất cả đều có chữ Khiêm trong tên gọi.
Đây là văn bia dài 4.935 chữ, là một bản tự thuật của nhà vua về cuộc đời, vương nghiệp cũng như những rủi ro bệnh tật của mình. Vua Tự Đức dùng tấm bia khổng lồ này để kể công và nhận tội trước lịch sử. Ông tự nhận mình không sáng suốt trong việc biết người, dùng người không đúng chỗ, hàng trăm việc không làm được, và ông nhường cho sử sách đời sau đánh giá công tội của mình. Năm 2015, bia Khiêm Cung Ký được công nhận là bảo vật quốc gia của Việt Nam. Đồi Vọng Cảnh nằm ngay phía sau Lăng Tự Đức nên bọn mình đã ghé đây nghỉ chân uống nước trước khi quay lại thành phố. Nước mía ở đây uống thấy ngon hơn ạ. Sáng nghe đi mua nước mía xong rồi đổ câu view là thử câu view mía. Sau đó thì tranh thủ bãi cỏ trên sông Hương giữa trưa không có ai thì mình chạy ra làm vài pô ảnh. Và trước khi tạm biệt Huế thì tụi mình ghé thôn Vĩ Dạ để ăn cơm hến. Trong thôn có rất nhiều quán bán cơm hến nhưng riêng quán này là đông nhất mà mình thấy các món trong menu đều ngon hết nha. Một bột lọc. Cái này nó đổ vào. Cho trà xong nữa là mình đang đi đến một cái Em ăn sảy đi lạc là em bỏ thêm, còn đây ở nước sông là đúng. Nước sông là nấu với giá thế này. Lần đầu tiên ăn cơm hến. Sao? Cơm hến này, hến xúc bánh đa này, với cả ấy một lọc. Ui. con nào. Sao? Được một củ.
Và cảm ơn mọi người đã theo dõi đến đây và hẹn mọi người ở clip tiếp theo là hành trình từ Huế qua đèo Hải Vân và sang Đà Nẵng để xem chung kết pháo hoa quốc tế nha. Đừng quên ủng hộ tụi mình bằng một nút like và một nút đăng ký kênh nhé. Bye bye!